Tiếp tục về quê mình xem cắt lúa đó nha các bạn. Nay quá nhiều máy rồi, có 105 máy chát nữa các bạn. Lúa vụ này thì nước dữ lắm nha các bạn. Quá trời nước rồi. Bên đây là sang lúa nha các bạn. Đây đang cắt dài lên. Bên đây thì đi bắt cá với bắt ốc. Trời tiếp tục kéo mây đen nữa rồi nha các bạn. Cái này máy của bà con mình đặt để bơm hỏng gài. Đây cái đập bơm đó các bạn. Ở dưới đó có rất là nhiều bà con mình cắt tay luôn nha các bạn. Nước sâu quá không có cắt máy được.
đây khuôn cong cong không, cong khoảng 90 bao nha các bạn. Đây trồng lúa không có trúng đâu mà. 8 bao có, 7 bao có, 11 bao có. Nhưng mà vụ này nông dân mình làm cũng thất, như vụ này thu được rồi. Còn khoảng 1-2 đường nữa là xong cái khu này các bạn. Máy tốt bên kia nó bị nghiêng máy kìa các bạn. Bên đó nước cũng nhiều lắm nha. Hai chiếc đều nghiêng hết rồi. Năm cuối nha các bạn. Rồi dứt điểm rồi các bạn ơi.
Rồi bây giờ là anh em hoàn thành nhiệm vụ nha, sang lúa qua. Chắc công đất này chắc cũng khoảng 90 bao vậy, một bao nè mấy bạn đếm với mình nha. Hai bao, ôi phía sau 3 bao, 4 bao, 5 bao, 9 bao các bạn. Công đất này được 9 bao lúa nha các bạn. Ồ, trong kẹt đó bao đó là 10 bao các bạn ơi. Công này được 10 bao, công nãy bên kia được có 8 bao. Bên đây chúng hơn được 2 bao nha các bạn. Rồi xong nhiệm vụ, video này tạm thời kết thúc tại đây nha các bạn. Bên đây vẫn còn nhiều người đi cắt lúa tay, với lại 2 chiếc máy Kubota DC70. Máy đi vô các bạn. Wow, một rừng bông bông gà. Hoa màu gà tự mọc nha các bạn, nhiều lắm nè. Này chắc nó ăn phân thuốc của lúa hay gì nè, bởi vì nó ra bông phải nói là lần đầu tiên mình thấy bông màu gà mà nó nhiều đến mức này luôn á. Chết rồi chứ.